có nợ tất phải trả. Hệ thống mạnh nhất đăng tải. Trong thế giới võ đạo, kẻ mạnh làm vua. Thông thường mà nói, những thiên tài võ đạo có thiên phú càng tuyệt đỉnh thì sẽ không lãng phí thời gian vào những người có tu vi thấp hơn chính mình. Mà một người như Hàn Vô Cực thật sự quá hiếm thấy. Tiếp tục kiểm tra đột xuất. Người tiếp theo, nối tiếp đi. Sau khi mấy người luân phiên thể hiện, đều nói là nhờ sự dạy dỗ của Hàn Vô Cực mà tiến bộ thần tốc. Mà đối mặt với lời khen ngợi, Hàn Vô Cực vẻ mặt bình tĩnh vì anh thật sự rất mạnh. Sự kiện tin đồn chỉ mới qua một ngày, mọi người đã nườm nượp đến bái sư cầu học. Trong mắt họ đều là sự khát khao thăng tiến thương pháp. Đã sớm quăng tin đồn ra sau đầu. Trong thời gian ngắn ngủi vài ngày, danh tiếng của Hàn Vô Cực trong trại tăng cường không giảm mà còn tăng. Nhờ đó cũng thu được rất nhiều con nợ. Mà đối mặt với nhiều thiên phú công pháp bậc thấp, Hàn Vô Cực chỉ thu lấy điểm kinh nghiệm của lục hợp hồn thiên thương. Nợ thì vẫn phải canh chừng họ luyện tập nhiều vào. Thêm chút điểm kinh nghiệm nữa là tôi đạt tới cảnh giới tầng 3 rồi. Dưới sự giúp đỡ của Hàn Vô Cực, tiến độ tu luyện của các em vượt xa dữ liệu của tôi. Đã như vậy, tôi sẽ dạy các em thêm một bộ võ kỹ, thân pháp địa giai trung phẩm, tên là lục hợp du cương bộ. Tốt quá rồi, lại có thể học được võ kỳ thân pháp mới rồi. Hơn nữa còn là võ kỳ thân pháp địa giai trung phẩm nữa. Rất nhanh, giáo quan 70 làm bắt đầu diễn võ. Lục hợp hồn thiên thương và lục hợp du cương bộ bổ trợ cho nhau, đồng thời cũng chia làm 4 tầng cảnh giới. Muốn nhanh chóng tu luyện lục hợp du cương bộ, phương thức tu luyện thông thường còn lâu mới đủ. Bây giờ, tôi đưa các em đến đường hầm trọng lực thân pháp để tu luyện. Mà ở phía bên kia, giáo quan đao pháp và giáo quan kiếm pháp cũng đã dạy xong võ kỳ thân pháp đi kèm, dẫn theo các thành viên trong 2 trận doanh, cùng đi về phía sau của căn cứ quân sự. Một lát sau, xuất hiện trước mắt mọi người là một đường hầm đường kính 50 m, dài 2 kỳ đến lâu đến mét. Hàn Vô Cực quay đầu nhìn lại, thì thấy Nam Cung Lê đang ngẩng đầu cười tươi nhìn mình. Lê Nhi, sao em lại ở đây? Dự án huấn luyện của bọn em cũng đến đây rồi. Tô Hoàng Nhi ở bên cạnh lặng lẽ quan sát cảnh này, rõ ràng đã quen với việc Hàn Vô Cực và Nam Cung Lê có những hành động thân mật với nhau. Cùng lúc đó, giọng của giáo quan Tề Vũ truyền tới. Đây chính là đường hầm trọng lực thân pháp. Bên trong bố trí rất nhiều cơ quan cạm bẫy, bao gồm tiễn xỉ, cài thép, tia laser, súng phun lửa, vân vân. Ngoài cơ quan cạm bẫy ra, cứ đi tới 200 m, trọng lực bên trong đường hầm sẽ tăng thêm một gấp đôi. 200 m cuối cùng của đường hầm, trọng lực cao tới 10 lần. Nghe vậy, mọi người không khỏi hít một hơi khí lạnh, thật nguy hiểm quá. Còn 10 ngày nữa, các em sẽ phải cùng huyết uyên quân tiến vào bí cảnh để xử lý yêu thú. Đường hầm này có thể nhanh chóng nâng cao khả năng sinh tồn của các em. Trong 10 ngày các em phải cố gắng hết sức đi xa hơn trong đường hầm này. Những cơ quan cạm bẫy thiết lập trong đường hầm này tuy không gây mất mạng, nhưng bị thương là không thể tránh khỏi. Nhưng các em không cần lo lắng, trong căn cứ huyết uyên quân có thiết bị y tế tốt nhất. Các em có thể yên tâm mạnh dạn xông lên phía trước. Hơn nữa để khuyến khích mọi người nỗ lực tu luyện, căn cứ đã thiết lập một số phần thưởng. Trong vòng 10 ngày, người đầu tiên đến được cuối đường hầm trọng lực thân pháp có thể ở trong kho binh khí của căn cứ tùy ý chọn một món binh khí địa giai thượng phẩm. Hạng 2 và hạng 3 có thể tùy ý chọn một món binh khí địa giai trung phẩm. Còn từ hạng 4 đến hạng 8 chỉ có thể tùy ý chọn một món binh khí địa giai hạ phẩm. Lời này vừa nói ra, mọi người tức khắc mắt sáng rực lên. Đồ tốt đấy, cao hơn 1 phẩm cấp so với loại huyền giai hạ phẩm mà chúng ta đang dùng để luyện tập. 3, 2, 1 bắt đầu. Giáo quan 75 vừa dứt lời, Mệnh hổ cao 1m77 đã vác huyền thiết đại trảm đao xông vào bên trong đường hầm. Từng mũi tiễn xì bắn tới tấp về phía Mạnh hổ. Mạnh hổ lập tức thi triển bát phương trấn, dùng chiêu thức đánh bay những mũi tiễn xì kia. Nhưng đúng lúc này, dưới chân đột nhiên mọc ra địa xí Mạnh hổ, vội vàng né tránh. Ở phía bên kia, Thi Nặc thấy Mạnh hổ đã xông vào, lập tức theo sát phía sau. Trước khi vào còn không quên khiêu khích Xiên Tâm Nhu phía sau. Nhu nương nương, có gan thì so với tôi không? Xem ai tiến vào sâu hơn. Xiên Tâm Nhu tức khắc nổi đá, lập tức lao ra theo. Trên đầu nhọn kia, ta đây chắc chắn sẽ sâu hơn người. Ngay sau đó, những người khác cũng lần lượt xông vào đường hầm trọng lực thân pháp.